Nếu ví lịch sử Việt Nam như một dòng phim dài nhiều tập, thì năm 1802 chính là khoảnh khắc khiến cả thiên hạ đứng hình. Nguyễn Ánh, người từng lang bạt như một kẻ chạy loạn, cuối cùng trở thành Gia Long, vị hoàng đế mở đầu triều Nguyễn, thống nhất đất nước sau gần 3 thế kỷ nội chiến. Con đường để ông ngồi lên ngai vàng không hề trải hoa, đó là một hành trình đầy máu, nước mắt và ý chí sắt đá hiếm ai có được. Khi Tây Sơn nổi dậy vào năm 1777, phần lớn họ hàng Nguyễn Ánh bị giết sạch, chỉ còn ông sống sót trong cảnh chạy trốn liên miên. Có lúc ông phải trốn vào rừng nước mặn, sống bằng củ rừng mà chống chọi qua ngày. Có lần thuyền bị truy sát đến mức ông phải nhảy xuống nước, lặn trong đầm lầy để giữ lấy mạng. Thậm chí đến năm 1785, liên quân Xiêm Nguyễn đại bại rạch gầm Xoài Mút, ông lại trốn sang tận Vọng Các, tức Bangkok. Lực lượng của ông lúc mạnh lúc yếu, nhiều khi chỉ còn vài chục người. Nhưng điểm đặc biệt ở Nguyễn Ánh là bất kỳ khi nào bị dồn vào đường cùng, ông vẫn trở lại được, thậm chí là trở lại mạnh hơn. Cuối cùng sau hơn 20 năm, ông đánh bại Tây Sơn và thống nhất Giang Sơn. Nhưng khi Gia Long bước vào Hoàng thành Huế, việc đầu tiên ông phải làm không phải là ăn mừng, mà là bắt tay ngay vào công cuộc tái thiết một đất nước bị tàn phá hàng thế kỷ. Từ Bắc vào Nam, đường xá hư hỏng, đê điều đổ nát, nông nghiệp kiệt quệ, dân số giảm mạnh sau loạn lạc. Ông phải tái lập bộ máy hành chính, tái tổ chức quân đội, xây dựng lại hệ thống pháp lý và quan trọng nhất là khôi phục kinh tế. Nhưng người biến triều Nguyễn từ vương triều mới thành lập trở thành đế chế phong kiến mạnh mẽ lại chính là Minh Mạng, vị vua được xem là cải cách mạnh nhất từ sau thời của Lê Thánh Tông. Minh Mạng khi lên ngôi đã dồn toàn lực để xây dựng một bộ máy quản lý tập trung hoàn chỉnh. Ông chia cả nước thành 31 tỉnh, điều mà trước đó chưa triều đại nào làm được. Bộ luật Hoàng Việt luật lệ, còn gọi là luật Gia Long, được chuẩn hóa, vừa mang tinh thần pháp lý nho giáo, vừa tiếp thu một số ảnh hưởng từ luật pháp phương Tây. Minh Mạng cũng đặc biệt chú trọng quân sự, tổ chức lại quân đội theo hướng hiện đại hơn, cho xây dựng thêm nhiều thành lũy, cải tiến công nghệ đóng thuyền, huấn luyện pháo binh theo mô hình phương Tây. Dưới triều Minh Mạng, lãnh thổ Việt Nam đạt gần như lớn nhất trong lịch sử, ảnh hưởng sang cả Lào và Campuchia. Triều đình vừa mạnh mẽ, vừa trật tự, xã hội ổn định và tràn đầy sinh khí. Thế nhưng điều khiến Minh Mạng bị tranh cãi nhiều nhất lại là chính sách đóng cửa. Ông lo ngại người châu Âu, đặc biệt là giáo sĩ Thiên Chúa giáo, có khả năng gây loạn nội bộ. Minh Mạng tin rằng tự cường nghĩa là giữ lấy gốc nho giáo và hạn chế tiếp xúc với phương Tây. Nhưng chớ trêu thay, thế kỷ 19 lại là thời điểm châu Âu bùng nổ cách mạng công nghiệp, còn Việt Nam vẫn dựa vào công nghệ thủ công. Khi phương Tây có tàu chạy hơi nước, súng nòng xoắn, đại bác tầm xa, thì quân triều Nguyễn vẫn bắn bằng hỏa mai và đại bác nòng trơn như thời Trung Cổ. Khoảng cách công nghệ này càng lớn, và sự khép kín thời Minh Mạng trở thành một trong những nguyên nhân khiến Việt Nam hụt hơi khi đối đầu với Pháp sau này. Đó là phần khởi đầu đầy rực rỡ của triều Nguyễn, từ gian khổ đến thời kỳ thịnh trị, nhưng niềm vui ấy không kéo dài lâu. Sau Minh Mạng, vận nước bắt đầu đổi chiều. Sau Minh Mạng thì Thiệu trị lên ngôi và tiếp tục duy trì trật tự xã hội ổn định. Tuy nhiên trong khi triều đình vẫn điều hành theo lối nho giáo quen thuộc, thì thế giới bên ngoài đã thay đổi với tốc độ chóng mặt. Các cường quốc phương Tây đi khắp thế giới để mở rộng thuộc địa, và Việt Nam trở thành mục tiêu hàng đầu tại Đông Nam Á. Thiệu trị đối mặt với áp lực từ Pháp nhưng không có một chiến lược rõ ràng, khiến tình hình ngày càng phức tạp. Mâu thuẫn chủ yếu nằm ở việc triều đình muốn bảo vệ đạo nho và nghi ngờ Thiên Chúa giáo, trong khi Pháp lại lấy cớ bảo vệ giáo sĩ để can thiệp ngày một sâu. Từ Đức lên ngôi trong bối cảnh ấy, nhưng ông chính là nhà vua có thiên hướng thi ca và đạo lý hơn là tư duy cải cách. Từ Đức yêu nước, thương dân, sống giản dị, nhưng triều đại của ông lại gặp phải những thách thức quá lớn. Kinh tế suy kiệt sau nhiều năm chiến tranh, nạn đói hoành hành, dịch bệnh và đặc biệt là bộ máy triều đình chia rẽ trầm trọng. Khi Pháp rình rập ngoài biển, nội bộ triều đình lại đấu đá giữa phe chủ chiến và phe chủ hòa. Quan trọng hơn cả là Việt Nam lúc này quá lạc hậu về quân sự. Một tàu chiến Pháp có tầm bắn xa hơn đại bác của triều Nguyễn gấp nhiều lần. Lính Pháp dùng súng nòng xoắn bắn trăm phát trúng cả trăm, trong khi quân Nguyễn vẫn dùng súng hỏa mai phải châm lửa, nạp thuốc thủ công. Khi liên quân Pháp Tây Ban Nha nổ súng tấn công Đà Nẵng vào năm 1858, triều đình Nguyễn hoang mang cực độ. Thay vì lập tức huy động lực lượng tinh nhuệ chống trả, triều đình bị chia rẽ bởi tranh luận bất tận, nên đánh hay nên hòa. Trong lúc đó, Pháp chuyển hướng tấn công Gia Định, nơi yếu hơn và xa trung tâm quyền lực triều đình. Sự thất thủ của Gia Định năm 1859 mở đầu cho chuỗi bi kịch. 3 tỉnh miền Đông Nam Kỳ bị mất vào năm 1862, 3 tỉnh miền Tây mất năm 1867 và gần như không nổ một phát súng. Từ Đức bị dồn vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, đánh thì thua vì yếu hơn quá nhiều, mà hòa thì mất đất. Cả triều đình rơi vào vòng luẩn quẩn, không ai dám chịu trách nhiệm và không ai dám quyết đoán. Điều đáng nói là trong khi Nhật Bản cùng thời Minh trị cải cách mạnh mẽ, chủ động tiếp nhận công nghệ phương Tây để biến nước mình thành cường quốc, thì nhà Nguyễn lại chọn cách bảo vệ truyền thống bằng mọi giá. Sự bảo thủ khiến Việt Nam bỏ lỡ cơ hội duy nhất để tự cứu trước họa xâm lược.
Khi Pháp mở rộng đánh ra Bắc Kỳ vào năm 1873 rồi 1882, Việt Nam gần như không còn khả năng kháng cự. Những vị quan trung nghĩa như Hoàng Diệu hay là Nguyễn Tri Phương chiến đấu đến những phút cuối cùng, thậm chí tuẫn tiết, nhưng nỗ lực của họ chỉ như những ngọn lửa trong cơn bão lớn. Đỉnh điểm là thất bại năm 1884 khi triều đình ký hòa ước Giáp Thân và chính thức trở thành thuộc địa bảo hộ của Pháp. Từ Đức mang tiếng là vua để mất nước, nhưng thực tế hoàn cảnh ông đối mặt quá khó khăn. Từ Đức có tài văn chương, có lòng nhân ái, nhưng lại thiếu bản lĩnh cải cách. Triều đình ấy như một chiếc thuyền cũ kỹ bị sóng lớn của thời đại đánh gãy thành từng mảnh. Sau năm 1884, nhà Nguyễn không còn quyền lực thực sự, các hoàng đế chỉ đóng vai trò tượng trưng, trong khi quyền lực vẫn nằm trong tay toàn quyền Đông Dương. Nhưng dù triều đình suy yếu, các phong trào yêu nước lại bùng nổ mạnh mẽ nhất trong lịch sử. Khi Paris điều quân chiếm kinh thành Huế vào năm 1885, đại thần Tôn Thất Thuyết khẩn trương đưa vua Hàm Nghi ra Sơn Phòng và phát động phong trào Cần Vương. Lời kêu gọi vì vua mà đánh giặc lan rộng khắp cả nước. Trong vòng hơn 10 năm, nhiều phong trào nghĩa quân đã đứng lên. Phan Đình Phùng ở Hà Tĩnh, Tạ Hiện ở Thái Bình, Đốc Ngữ ở Nghệ An, Nguyễn Thiện Thuật ở Yên Thế. Dù chiến đấu quả cảm, họ vẫn thất bại vì vũ khí quá thô sơ và thiếu sự phối hợp thống nhất. Khi Pháp dùng cả súng Maxim, đại bác nòng xoắn và chiến thuật hiện đại, thì các đội quân kháng chiến đều bị dập tắt. Sau khi Hàm Nghi bị bắt, Pháp dựng Đồng Khánh, vị vua được coi là thân Pháp lên ngôi. Nhưng đến thời Thành Thái, ngọn lửa yêu nước trong nội cung lại bùng lên. Thành Thái thông minh, sắc sảo, thậm chí giả điên để qua mắt Pháp, âm thầm hỗ trợ nhiều sĩ phụ yêu nước. Chính vì thế ông bị Pháp phế truất và đày đi đảo Réunion. Con trai ông, vua Duy Tân, lên ngôi khi mới chỉ 7 tuổi, nhưng đã sớm bộc lộ tinh thần yêu nước mãnh liệt. Thất bại, nhưng Duy Tân được xem là một trong những vị vua yêu nước nhất của triều đại nhà Nguyễn. Sau đó các vua Khải Định và Bảo Đại xuất hiện với vai trò khá hạn chế. Khải Định bị chỉ trích là thân Pháp, nhưng cũng chính thời kỳ của ông mà Lăng Khải Định, một trong những công trình kiến trúc độc đáo nhất Việt Nam, được xây dựng với phong cách kết hợp Á Âu hiếm có. Bảo Đại thì lại trở thành nhân vật biểu tượng cho giai đoạn lịch sử kết thúc triều Nguyễn. Triều đại đã cạn kiệt quyền lực và thời đại phong kiến Việt Nam chuẩn bị khép lại. Khi Thế chiến thứ hai nổ ra, Đông Dương trở thành đấu trường cạnh tranh của Pháp và Nhật. Năm 1940, quân Nhật tiến vào kiểm soát toàn bộ hệ thống quân sự nhưng vẫn để người Pháp cai trị. Đó là thời kỳ hỗn loạn, Pháp cai trị danh nghĩa, Nhật kiểm soát thực tế, còn triều đình chỉ là cái bóng. Đỉnh điểm là nạn đói năm 1945 khiến khoảng 2 triệu đồng bào chết, một trong những thảm kịch lớn nhất lịch sử Việt Nam. Cũng trong năm 1945, Nhật đảo chính Pháp chấm dứt chế độ bảo hộ, Bảo Đại tuyên bố độc lập và trao quyền điều hành cho chính phủ Trần Trọng Kim. Tuy nhiên chính phủ này chỉ tồn tại chưa đầy nửa năm. Khi Nhật đầu hàng đồng minh, khoảng trống quyền lực xuất hiện và cách mạng tháng 8 bùng nổ. Trước sức ép của thời đại và nguyện vọng của nhân dân, Bảo Đại chấp nhận thoái vị vào ngày 30 tháng 8 năm 1945. Ông trao lại ấn kiếm, biểu tượng của quyền lực phong kiến, và tuyên bố làm dân một nước tự do còn hơn làm vua một nước nô lệ. Triều Nguyễn, triều đại phong kiến cuối cùng của Việt Nam, chính thức kết thúc sau 143 năm. Khi nhìn lại, nhà Nguyễn để lại một di sản lớn. Công lao của họ bao gồm việc hoàn thiện hình dạng Việt Nam hiện đại, mở rộng đất đai từ Thuận Hóa đến mũi Cà Mau, xây dựng hành chính và pháp luật quy chuẩn. Họ để lại kho tàng văn hóa đồ sộ ở kinh thành Huế, hệ thống lăng tẩm, nhã nhạc cung đình, Pháp Lam Huế, châu bản triều Nguyễn, tất cả đều mang dấu ấn đặc trưng và hiện nay được UNESCO công nhận. Nhưng triều đại này cũng có những hạn chế lớn, bảo thủ, thiếu cải cách, không kịp thích ứng với làn sóng công nghiệp hóa và hiện đại hóa của thế giới, sự chia rẽ nội bộ và thất bại trong đối ngoại trước Pháp. Việt Nam vào thế kỷ 19 như một quốc gia nông nghiệp bước vào một trận đấu đế quốc công nghiệp hàng đầu thế giới, thất bại gần như là điều tất yếu. Ngày nay, di sản nhà Nguyễn vẫn hiện hữu ở Huế và nhiều nơi khác. Những công trình như là các lăng tẩm, đại nội hay kinh Vĩnh Tế vẫn sừng sững chứng minh trong một giai đoạn lịch sử vừa rực rỡ vừa thương đau. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.